Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhân bánh trung thu thường mình có hai loại là nhân nhuyễn hay là còn gọi là nhân ngọt và nhân thập cẩm là nhân mặn. Nhưng mà hôm nay Diễm chia sẻ sự kết hợp của hai loại nhân này để ra một món bánh cái hương vị rất là đặc biệt luôn mà ngon nữa. Và trong video Diễm cũng chia sẻ cái cách để mình bao bột bánh làm sao cho cái vỏ thiệt là mỏng, bánh nướng sắc nét mà thật dễ dàng. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh trung thu này với Diễm nha. Nhân bánh thì mình luôn làm đầu tiên. Thì ở đây Diễm có cái củ hành tím, mình cắt ra thành từng cái lát mỏng, có cái độ dày khoảng 1mm và mình cần là 50g. Dầu ăn thì mình cho tùy cái nồi hay cái chảo mình ha, quan trọng là nó ngập cái hành tím. Thì Diễm sẽ cho là 100ml. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Mình chuẩn bị sẵn một cái rây để hành vừa vàng là mình đổ ra liền, tại vì nếu đợi lâu thì hành cái màu nó cháy nâu không có ngon. Diễm sẽ bật bếp để lửa trung bình ha, bếp có 9 số thì mình để số 7. Rồi bây giờ mình cứ chiên thôi, mình chiên đừng có lửa lớn quá thì cái hành nó mau cháy, mình nó lại thiếu độ giòn và thơm. Lâu lâu thì mình tới mình đảo nha, cho hành nó được vàng đều. Và khi mà mình thấy mình đảo nhẹ tay và hành bắt đầu nó chuyển sang màu vàng nhạt thì mình đảo nhanh và mình canh ha. Cái lúc này thì hành nó rất là mau cháy. Và mình thấy hành nó chuyển sang cái màu vàng cánh gián. Như vậy là mình nhắc khỏi bếp liền. Rồi mình đổ ngay ra. Cái đây mình để sẵn, Diễm không có quay tại vì nếu mà quay chỉnh camera chắc hành nó cháy đen hết á. Mình tơi ra để cho hành nó được ráo dầu và mình để nguội thì hành nó giòn và nó thơm. Để sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị phần đậu xanh. Diễm đã nấu sẵn ở đây. Cái công thức thì Diễm để ở phần miêu tả video, cái cách nấu nếu mà mình muốn xem. Thì 100g đậu xanh Diễm nấu với lại 3g muối và 400ml nước. Mình nấu làm sao cho đậu nó mềm và nó còn cái độ ẩm như vậy. Thì Diễm cân được là 320g đậu đã nấu chín. Nếu mình nấu xong mà cái lượng đậu ít hơn 320g thì mình cứ cho thêm nước vào cho đậu nó dễ xay nhuyễn. Diễm nêm vào đây 50g đường. Và mình lấy cái phần dầu hành hồi nãy mình phi hành đó, mình sẽ cho vào để cho cái nhân nó thơm. Cái nhân này là cái sự kết hợp giữa nhân mặn và nhân ngọt. Nghe thì nó lạ nhưng mà ăn rất là đặc biệt. Mình cần ở đây là 45g dầu hành ha, mình nên cân cho nó chính xác. Tiếp theo là 50ml nước, Diễm cho nước vào để mình dễ xay đó, đậu nó sẽ mềm hơn. Mình dùng cối xay cầm tay hay là cối xay sinh tố đều được. Đó, mình xay mà mình thấy không có còn dầu nha, tức là dầu nó đã hòa đều vào trong cái hỗn hợp đậu xanh á là được. Mình đổ ra thì mình thấy cái hỗn hợp nó rất là nhuyễn mịn. Nếu mà mình thấy lợn cợn thì mình nên rây lại. Bắt cái chảo đậu xanh lên bếp thì Diễm để cái lửa trung bình. Và bây giờ mình cứ sên nhân, mình khuấy theo một chiều thiệt là đều tay. Mình sên lửa trung bình cho cái lượng nước nó được tỏ hơi nhanh đó. Rồi khi mà mình thấy nhân bắt đầu nó hơi đặc lại là như vậy thì lúc này Diễm thấy mình nên hạ xuống cái lửa nhỏ, tức là bếp đang để số 7 đúng không, thì Diễm sẽ hạ xuống số 4 và mình xào tiếp cho nhân nó tạo thành khối. Đó, khi mà nó tạo thành khối như vậy là nhân đã đạt ha. Để chính xác thì lúc nào Diễm cũng cân hết. Nhân này mình không có nên sên cho nó quá là khô ráo thì cái nhân mình nó bị khô không có ngon. Mình có thể lấy tay mình sờ thử thì nó hơi dính tay tí xíu cũng được. Diễm cân lại sau khi xào xong cái lượng nhân chuẩn là 350g nha. Đó, mình thấy rất là nhuyễn, mịn và dẻo. Mình sẽ cho nhân này ra cái thau để tí xíu mình trộn luôn đó. Rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình bọc thiệt là sát lên trên cái mặt nhân. Như vậy thì nó không có bị khô. Rồi mình để sang một bên cho nhân nó nguội. Bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Hạt trong cái nhân này thì Diễm sử dụng hạt bí và mè. Thường bánh trung thu Việt Nam mình sử dụng hạt dưa, nhưng mà bên Diễm không có hạt dưa thì Diễm dùng hạt bí. Mình có hạt dưa thì mình sử dụng hạt dưa nha. Mè thì Diễm cân ra 20g và mình cho lên bếp mình rang lên cho mè nó vàng và nó thơm. Mình để lửa trung bình, đảo đều tay ha. Khi mình thấy mè nó vừa vàng là mình nhắc khỏi bếp, đổ ra ha. Rồi mình lấy tiếp tục cái nồi này nè, mình cân thêm 30g hạt bí hay là hạt dưa nữa. Rồi mình cũng cho lên bếp và mình rang. Hạt bí hay hạt dưa đó thì mình rang ở lửa trung bình, nó nhanh vàng hơn là mè. Tức là mình nghe tiếng nổ lách tách đó
và nó hơi vàng là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình rang lâu là nó bị cháy nha, cái này mình lưu ý. Nhắc khỏi bếp rồi thì mình tiếp tục mình đảo tí xíu cho cái hạt bí nó được vàng đều. Mứt cho nhân thập cẩm này thì mình sử dụng mứt bí hoặc là mứt đu đủ ha. Mình cần 50g. Mứt đu đủ này thì Diễm mua chung với mứt thơm. Mình nên xài mứt đu đủ thôi, tại vì mứt thơm nó có cái vị chua nhẹ đó. Khi mà mình ăn mình dễ có cảm giác là cái nhân nó bị chua. Và mình sẽ cắt cái mứt này ra thành từng cái miếng nhỏ nha. Tại vì nếu mà để to quá thì cái nhân nó khó kết dính đó. Như vậy là được. Dừa đó thì bên Diễm có dừa đông đá là tiện nhất. Dừa đông đá này thì trong thời gian mà mình nấu đậu xanh là mình có thể mang ra khỏi tủ đông đá. Cái hiệu này thì Diễm thấy ngon nè. Một gói như vậy nó có cái trọng lượng là 400g. Nó ngon là tại vì để Diễm đổ ra cho mình xem. Trên bao bì ghi là dừa bào sợi, nhưng mà thật ra Diễm thấy một phần dừa bào sợi và một phần dừa nó cũng nát đó. Vì vậy làm cái nhân rất là ngon. Nhưng dừa này mình nên sử dụng 1/2 dừa bào nhuyễn và 1/2 dừa bào sợi. Thì khi mình ăn trúng dừa bào sợi nó sừng sực đó, nó sẽ làm cho cái nhân hấp dẫn hơn. Bắt cái chảo lên bếp thì Diễm cho vào 70g đường và 100ml nước. Rồi mình bật bếp lên, mình sẽ nấu cho nước này nó sôi. Khi mà nước sôi thì đường nó cũng vừa tan. Thì mình lấy 400g dừa bào sợi đó, mình cho vào để mình rim với đường. Như vậy thì làm cho cái nhân sẽ để được lâu hơn. Mình xào cái nhân này ở lửa trung bình cho tới khi mà mình thấy cái dừa nó khô ráo và không có còn nước là được. Mình đảo đều tay tránh cho dừa nó bị cháy ở dưới. Và Diễm có lưu ý là cái lượng đường mình không có nên giảm nhiều nha. Tại mình giảm nhiều sẽ làm giảm cái độ dẻo của nhân và nhân mình cũng không có để được lâu. Đó, khi mà mình thấy nó khô ráo như vậy thì mình sẽ cho vào đây 200ml nước cốt dừa. Diễm sử dụng coconut milk. Tiếp theo là 200g sữa đặc có đường. Rồi bây giờ mình cũng để lửa trung bình và mình xào cái nhân này. Mình đảo đều cho nước cốt dừa và sữa đặc có đường nó hòa đều vào trong cái hỗn hợp dừa. Rồi mình cứ để lửa như vậy nè. Thỉnh thoảng mình tới mình đảo lên cho nó không có bị cháy ở bên dưới. Thời gian để xào cái nhân dừa này thì Diễm có canh nó khoảng 13 cho tới 15 phút. Lúc nào xào nhân thì Diễm thấy mình cũng nên cân cho nó chính xác ha. Đó, khi mà bắt đầu nhân nó hơi đặc thì mình đảo liên tục nha. Như vậy để tránh cho nó bị cháy. Và mình thấy nó khô ráo. Như vậy thì mình nhắc khỏi bếp được nè. Lượng nhân đạt sau khi xào xong thì Diễm cân được là 680g. Nó dao động từ 670 cho tới 690g là được ha. Đó, mình thấy ha, nó khô ráo và cái màu nó hơi vàng tí xíu, rất là thơm. Mình cho cái nhân dừa đã xào này vào trong đậu xanh luôn. Và bây giờ mình trộn nhân luôn. Lúc này cái nhân dừa nó cũng còn nóng nha. Và để tạo độ mặn cho nhân thì Diễm sẽ sử dụng chà bông. Mình cần là 50g. Chà bông mình có thể mua cái loại làm sẵn hoặc là mình tự làm thì Diễm cũng đã có chia sẻ công thức rồi. Và cái chà bông này nó có vị mặn chứ không phải là chà bông ngọt nha. Cho chà bông vào chung thau nhân luôn. Rồi mình cho thêm đu đủ mình đã cắt nhỏ nè, hoặc là mứt bí. Tiếp theo là hạt dưa đã rang. Mè cũng đã rang vàng. Và phần hành phi. Lúc này tại vì cái dừa nó còn nóng đó, vì vậy Diễm sẽ lấy cái cây phết bột đó, Diễm trộn trước cho nó đều và nó cũng nguội. Sau khi mà mình thấy nhân nó nguội bớt thì mình đeo bao tay vào và mình trộn cho thật là đều nha. Phải trộn cho đều thì cái nhân nó mới ngon. Nhưng bánh này thì Diễm được em An Trần ở trong nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy đó gửi cho Diễm. Nhưng mà không có sử dụng đậu xanh mà sẽ sử dụng bột bánh dẻo để tạo kết dính. Nhưng mà Diễm thấy mình sử dụng đậu xanh nó vừa có cái độ bùi và nó dẻo nè. Và đậu xanh cũng dễ kiếm hơn là bột bánh dẻo nữa. Đó, mình thấy nhân nè, rất là ngon luôn. Mình lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy sát cái mặt nhân và mình để cho nhân nó nguội 3 tiếng thì Diễm thấy nó vừa đủ cái độ săn chắc để mình tạo hình. Trong thời gian này thì mình sẽ đi làm chín cái lòng đỏ trứng muối. Với công thức này mình được 12 bánh, vì vậy mình sẽ chuẩn bị 12 cái lòng đỏ trứng muối. Mình lấy dầu mè đó, mình phủ đều lên trên mặt của lòng đỏ để khi hấp lên nó thơm và nó không có bị khô. Rồi mình cho vào trong sửng nè, nước thật là sôi thì mình cho lên mình hấp. Và thời gian là 8 phút ở lửa trung bình thì Diễm thấy cái lòng đỏ nó chín ngon.
Lòng đỏ này là lòng đỏ trứng gà, Diễm tự làm rất là dễ, và Diễm thấy lòng đỏ trứng gà đó mình ăn nó bùi và nó thơm hơn là mình dùng lòng đỏ trứng vịt muối. Nhưng sau khi để được 3 tiếng thì bây giờ mình đi chia nhân. Mình sẽ chia mỗi viên nhân là 90g ha. Đó, cầm cái viên nhân lên, và khi mà vo nhân nhuyễn á, mình luôn miết cái viên nhân tí xíu cho nó dẻo và nó mềm trở lại, nó mướt á, rồi mình mới ve cho nó tròn. Sau khi ve tròn xong, mình sẽ tạo một cái lỗ ngay giữa để mình cho cái lòng đỏ trứng muối vào. Như vậy thì khi mà mình cắt cái bánh ra đó, cái lòng đỏ nó nằm ngay giữa sẽ đẹp hơn. Cho vào thì mình nhẹ nhàng, mình díp cái mí của nhân lại nhẹ nhàng nha, tại vì cái lòng đỏ trứng muối này nó mềm đó, nếu mà mình bóp mạnh tay quá thì nó bị nát luôn. Đó, rồi mình chỉnh cái nhân lại cho nó tròn, mình xe sơ sơ cũng được nha, là nhẹ tay như vậy là được. Xe nhân xong thì chưa có làm liền thì mình cứ bọc lại kín bằng màng bọc thực phẩm nha. Bây giờ mình sẽ đi làm cái phần vỏ bột của bánh trung thu. Nước đường để trộn bột bánh thì Diễm cần là 220g. Ở đây Diễm sử dụng mật ong. Cái mật ong này thì cái màu nó hơi nhạt đó, và cái độ sệt nó như vậy. Nếu mà mình sử dụng nước đường thì mình cứ điều chỉnh cái lượng bột khô thôi, rất là dễ. Và để cho cái màu vỏ bánh nó đẹp hơn thì Diễm sử dụng cái màu này giống như màu caramel vậy đó, để mình kho thịt kho cá. Mình cho tí xíu thôi, mình thấy cái nước đường nó chuyển sang cái màu nâu cánh gián á. Như vậy thì Diễm thấy mình nướng xong cái bánh rất là đẹp, đừng có đậm quá thì cái bánh nó màu nâu. Diễm cho thêm một cái lòng đỏ trứng gà, và để cho cái vỏ bánh nó thơm hơn và cái màu cũng đẹp thì mình sử dụng thêm 15g bột custard hay là bột sư tử. Đây là hiệu Diễm dùng, thì ở Na Uy hay châu Âu thì mình mua được hiệu này thôi. Tiếp theo Diễm cho thêm 55g dầu, và mình sẽ dùng cái phới lòng đó, mình khuấy cho tất cả những cái hỗn hợp nó hòa đều với nhau. Khi mà mình khuấy đó, mình thấy là tan hoàn toàn và cái độ sệt nó như vậy. Thì bắt đầu mình cho bột. Bột mình sẽ chia làm 2 lần. Đầu tiên mình cho 220g bột. Và đây là bột mì, có hàm lượng protein là khoảng 8-9%, hay còn gọi là bột bánh đó. Mình sử dụng bột mì đa dụng cũng được. Rồi đeo bao tay vào, mình sẽ khuấy theo một chiều cho bột nó thấm đều trong cái hỗn hợp nước đường. Lúc đầu thì mình thấy bột nó rất là dính vào cái bao tay, nhưng mà mình trộn cho tới khi mình thấy bột nó hòa đều hết thì nó không còn dính nữa và nó rất là mướt, nó dẻo như vậy. Thì mình sẽ thêm bột vào, và lượng bột Diễm thêm vào là 85g. Diễm lưu ý là cái lượng bột nó dao động từ 75 cho tới 100g, tùy cái nước đường mình xài nó đặc hay là nó loãng. Mình cứ cho từ từ ha, còn nếu mà mình sử dụng cái bột bánh hiệu như Diễm thì mình cho 85g, Diễm thấy rất là chuẩn luôn. Bột bánh trung thu thì mình không nhồi lâu, mình nhồi cho tới khi mình thấy không còn bột khô, và mình cầm cái miếng bột lên, mình vo lại, mình thấy nó bóng, nó mướt, ấn xuống nó mềm và nó dẻo. Và Diễm thấy là cái bột công thức hôm nay mình không nên làm cho nó mềm quá. Đó, nó có cái độ dẻo như vậy là rất là đạt, để mình tạo hình bánh theo cái cách hôm nay Diễm chia sẻ được dễ dàng và nhanh nữa. Mình để cho bột nghỉ 30 phút, đậy bột thiệt là kín nha. Để tạo hình bánh thì mình sử dụng khuôn bánh trung thu lò xo. Cái khuôn này cho bánh có cái trọng lượng là 180g. Nếu mà mình không biết là cái khuôn nó bao nhiêu cho bánh thì mình có thể xem ở bên dưới. Như ở đây nó ghi số 180, tức là 180g nè. Và hôm nay Diễm chia sẻ cái cách tạo hình bánh làm sao cho cái nhân nó không bị tách khỏi cái vỏ, cái bánh nét đẹp. Thì mình đeo bao tay vào để mình bọc nhân nha. Tại vì mình đeo bao tay cái bột nó sẽ không có bị dính, mình không cần phải sử dụng bột áo khi mà mình bọc nhân, thì cái bột nó ẩm đó, như vậy nó sẽ áp sát vào trong cái viên nhân. Mình cân cho chính xác là 50g bột nha. Cái lượng bột này là Diễm làm vừa đủ cho 12 bánh luôn đó. Mình sẽ xe cái viên bột cho tròn. Sau đó mình ấn cho bột dẹp, vừa xoay mình vừa ấn như vậy. Đó, khoảng 5cm đường kính, rồi mình cho vào trong lòng bàn tay và mình dàn cái miếng bột cho nó mỏng hơn. Ở giữa thì thường mình sẽ làm cho nó mỏng hơn cái cạnh tí xíu. Rồi mình cho cái viên nhân vào ngay giữa. Rồi mình lật cái miếng bột lại. Mình thấy nếu mà mình đeo bao tay mình cầm cái viên nhân mình cho vào nó không có bị dính. Nếu mà không đeo thì nó rất là dính và nó rít nữa, làm khó hơn.
Rồi mình vừa xoay nè, mình áp sát bột vào trong nhân cho tới khi mình thấy bột nó phủ gần như là còn lại 1/5 của viên nhân thì mình lật lên. Đó, như vậy. Thì bây giờ mình vừa xay rồi mình tém bột để mình phủ hết cái viên nhân. Cái bột này nó dẻo á, cho nên mình làm nó dễ lắm, không có khó đâu. Và cái bột nó mỏng thì ăn cái bánh nó mới ngon, nó không có bị ngán. Mình díp hết mí rồi thì mình chỉnh lại cho cái viên bột nó tròn nè, rồi mình xe cho nó bóng là được. Thì cái cách này á, Diễm làm Diễm thấy nó rất là nhanh, nhưng mà nhiều khi á, cái bột nó sẽ có cái chỗ dày chỗ mỏng. Thì Diễm chia sẻ thêm một cái cách bọc nhân thứ hai cũng rất là dễ dàng, và cái vỏ bột nó rất là đều. Thì mình lót một cái màng bọc thực phẩm bên dưới nè, rồi mình cũng xe cái viên bột cho nó tròn, rồi mình cũng ấn cho cái viên bột nó dẹp. Đường kính thì khoảng 5 cm, rồi mình để xuống và mình dùng cái lòng bàn tay của mình nè, mình ép cái miếng bột cho nó mỏng. Đó, ở giữa thì thường mình ấn cho nó mỏng hơn cái cạnh tí xíu. Đường kính thì Diễm thấy khoảng 8 tới 10 cm là được, đừng có to hơn nha. To hơn thì lúc mình gói thì cái bánh nó không được đều. Thì mình cầm cái miếng bột lên nè, như vậy thì Diễm thấy rất là dễ dàng và bột đều lắm. Cho nhân vào ngay giữa, úp ngược lại, rồi mình cũng phủ bột cho nó đều cái nhân. Làm vừa nhanh và rất là tiện, và bột không cần nhiều bột áo đó, vì vậy nó sẽ đều nè, nó nét hơn và nhân nó không bị tách khỏi cái vỏ khi mà mình nướng chín. Mình sẽ bọc bột hết 12 cái viên nhân luôn, rồi mình mới mang mình đi đóng bánh nha. Đó, mình cứ để như vậy nè, không sao hết. Khi mà đóng bánh á, thì mình sẽ lấy khoảng 1 muỗng canh cái bột mà mình làm bánh luôn, mình làm bột áo. Và lúc mà đóng bánh thì mình không cần đeo bao tay cũng được. Mình sẽ phủ một cái lớp bột mỏng. Đó, vừa phủ rồi mình lắc nè, mình xe tròn cái viên bột cho nó phủ đều hết. Và cái chỗ nào á, mình làm cái mặt bánh thì mình nên phủ bột nhiều tí xíu, để khi mà mình đóng á, thì mình dễ lấy cái bánh ra. Diễm lấy tờ giấy nướng bánh nè, Diễm lót bên dưới, rồi cho khuôn vào, ấn và mình đợi khoảng 3 giây là được. Rồi mình lấy ra, rất là dễ dàng luôn. Cái bột mà mình ve sẵn đó, mình để thì nó cũng khô ráo tí xíu đó. Vì vậy mình đóng, mình lấy bánh ra cũng dễ hơn là mình vừa xe bột xong mà mình mang mình đi đóng bánh liền. Khuôn bánh trung thu hôm nay thì nó có 4 chữ là chữ Phúc, chữ Lộc, chữ Tài và chữ Thọ. Thì cứ mỗi khuôn á, thì Diễm sẽ làm 3 bánh, tổng cộng mình được 12 cái. Khuôn bánh này thì nhìn nó có ý nghĩa, nhưng mà Diễm thấy khi nướng thì nó khó hơn những cái khuôn khác, tại vì cái chữ nó nổi lên làm cho cái phần bột bánh ở bên dưới rất là khó nướng chín. Mình đi làm nóng cái lò nướng trước. Mình sử dụng lửa trên và dưới, không có bật quạt. Nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F. Và khi mà lò nó nóng đủ thì mình mới cho vào mình nướng bánh. Mình nhìn kỹ cái hoa văn bánh, cái hoa văn á, mình chọn Diễm thấy không nên chọn theo kiểu này, tại vì mình nướng á, nó rất là khó chín cái phần bột ở bên dưới. Vì vậy Diễm cũng phải nướng thử 2 lần theo 2 cái thời gian khác nhau để Diễm so sánh đó. Lúc mà mình cho bánh vào trong lò thì mình đặt bánh ngay giữa của lò, tức là rãnh giữa. Và mình sẽ nướng ở cái nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F trong khoảng thời gian từ 10 cho tới 12 phút. Diễm sẽ nướng cái đợt này là 12 phút. Rồi sau khi mà bánh đạt rồi thì Diễm sẽ quay cái bánh nướng 10 phút và 12 phút cho mình dễ so sánh. Bánh nướng 10 phút và 12 phút đều có cái ưu và nhược điểm của nó. Đây là bánh sau 12 phút. Lấy ra thì mình sẽ phun liền nước lên trên mặt bánh nha, phun đều hết. Còn nếu mà không có cái đồ phun nước này thì mình cứ cho bánh vào trong cái thau nước sạch. Thả bánh vào thau nước rồi mình vớt ra liền, rồi mình để cho bánh nó khô ráo là được. Sau khi phun nước xong thì mình để cho bánh nó nguội nha. Diễm canh thời gian thì Diễm thấy là mình cứ để 30 phút là mình có thể mang mình đi phết trứng và mình nướng tiếp. Trong thời gian này thì mình đi làm cái hỗn hợp phết trứng. Diễm có một cái lòng đỏ, đây là lòng đỏ trứng gà. Tiếp theo là mình lấy 1 muỗng canh lòng trắng. Mình cho thêm 1 muỗng canh nước nha, tại vì lúc quay Diễm lại quên quay 1 muỗng canh nước. Và 1/2 muỗng canh dầu mè. Dầu mè giúp cho cái bánh nó thơm và cái mặt bánh nó bóng. Còn nếu mà mình không có thì mình sử dụng dầu ăn bình thường. Mình khuấy cho cái hỗn hợp trứng này nó hòa đều. Sau đó mình nên rây lại nha, tại vì những cái lòng trắng nó lợn cợn như vậy, mình phết bánh làm cho bánh không đẹp. Bánh sau khi nghỉ được 30 phút thì mình sẽ phết.
cái cây cọ nè, mình nên chấm lên như vậy. Và mình phết một cái lớp mỏng thôi. Như vậy cái bánh nó sẽ có cái màu đẹp và nó sắc nét hơn là mình phết một cái lớp dày. Phết đều hết một lượt rồi mình mang mình đi nướng lần thứ hai. Mình cũng làm nóng cái lò nướng trước nha. Mình làm nóng lò ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F. Khi đặt vào lò mình cũng để bánh ở rãnh giữa của lò. Và mình nướng ở nhiệt độ 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian từ 10 cho tới 12 phút. Đối với bánh nhân nhuyễn hay là nhân có đậu xanh á, thì mình nên nướng kỹ tí xíu thì mình để được lâu ở bên ngoài. Cái vỏ bánh nó phải chín kỹ và nó khô thì nó không có bị đổ dầu nhiều khi mà mình để ở nhiệt độ phòng mà không có gói hút ẩm á. Những cái công thức bánh nhà làm thì lại không có chất bảo quản. Sau 12 phút á, thì Diễm lấy bánh ra và mình lấy cái bình phun nước đó, mình phun thêm lên một lần nữa thiệt là đều. Rồi mình cũng để cho bánh nó nghỉ 30 phút ha. Đối với bánh nhân thập cẩm á, thì Diễm thấy mình nướng 2 lần là được, nhưng mà nhân nhuyễn hoặc là có đậu xanh thì mình nên nướng 3 lần để vỏ bánh nó được chín kỹ. Sau khi bánh nghỉ được 30 phút thì mình phết thêm một cái lớp mỏng, cái hỗn hợp trứng nữa nha. Rồi mình cũng làm nóng cái lò nướng. Mình cho bánh vào rãnh giữa của lò, rồi mình nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian là 10 cho tới 12 phút. Và xong đợt này là bánh đã nướng chín kỹ hoàn toàn. Đây là bánh Diễm vừa nướng xong nè. Lúc này thì bánh nó còn rất là nóng và mình sờ vào thì nó mềm. Nhưng mà để nguội vỏ bánh nó săn lại thì nó sẽ cứng hơn. Như mình nhìn ở đây, cái bánh này nướng rất là chín kỹ nè. Đó, cái bột nó chuyển sang cái màu trắng như vậy. Mình để như vậy cho bánh nó thiệt là nguội. Rồi mình cho vào trong túi ni lông hoặc là cho vào trong hộp á, mình đậy kín lại. Để sang ngày thì vỏ bánh bắt đầu nó sẽ mềm. Đây là bánh mà Diễm đã để được 1 ngày. Thường 1 ngày thì cái vỏ bánh nó cũng chưa có mềm hẳn đâu. Nhưng mà cái màu mình thấy bắt đầu nó đẹp rồi. Đó, mình nhìn ở đây, bánh chín rất là kỹ luôn. Bánh này Diễm nướng tổng cộng 3 lần và mỗi lần là 12 phút. Thì cái nhân á, Diễm thấy nó hơi khô hơn là cái bánh này. Diễm cũng nướng 3 lần và mỗi lần á, Diễm nướng 10 phút thôi. Mình nhìn kỹ á, thì mình thấy ở bên trong của bột á, ngay chỗ này, giống như là nó chưa có chín kỹ nhưng mà thật ra nó đã chín rồi. Nó mềm hơn. Và bánh này á, Diễm đã để được 3 ngày rồi nè. Cái vỏ nó vẫn còn rất là chắc và cứng. Mình nhìn thì mình thấy nó bị tươm dầu nhiều thôi. Nhưng mà ngon, Diễm thấy nhân á, dẻo lắm. Vị của bánh này á, nó là ở chỗ là nó có cái vị ngọt nhưng mà kèm theo đó là vị mặn của chà bông. Cộng thêm cái mùi hành phi rất là thơm luôn. Bánh nếu mà mình nướng chín kỹ thì mình sẽ để được ở nhiệt độ phòng Diễm thấy từ 5 cho tới 7 ngày. Nếu mà muốn để được lâu hơn thì mình cần có cái gói hút ẩm hoặc là mình bảo quản trong tủ lạnh. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh trung thu thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.